Kinh Mác, một thương hiệu triệu niềm tin. Thì sau đây thì chúng tôi sẽ tiến hành cắt thử máy này để cho anh em xem. Đây như anh em nhìn thấy này, hệ thống piston kẹp này, sẽ có piston kẹp từ trên xuống này, piston kẹp ngang này. Thì anh em có thể là sử dụng các cái kẹp trên xuống để cắt các cái nhôm mỏng. Khởi động động cơ. Đây như anh em nhìn thấy là cái máng trượt DC này, tự động trượt xuống này. Còn đây là cái mặt cắt của vết cắt này. Chúng tôi đã cắt nhôm sinh pha tem đỏ Quảng Đông. Đây anh em nhìn thấy đây là nhôm sinh pha tem đỏ Quảng Đông. Đây là vết cắt này. Đây. Nhìn rất là mịn. Đây, nó chưa có dâu làm mát. Đấy. Thì anh em có muốn tham quan trực tiếp máy, trải nghiệm trực tiếp sản phẩm thì có thể là đến công ty cổ phần thương mại Kinh Mác của chúng tôi để trực tiếp xem máy. Công ty chúng tôi thì sẽ có 3 chi nhánh tại Bắc Trung Nam. Chi nhánh miền Bắc thì tại khu công nghiệp Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, và chi nhánh miền Nam thì tại khu công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, và chi nhánh miền Trung tại khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Xin chân thành cảm ơn anh em đã theo dõi video. Hãy nhấn like và đăng ký kênh để nhận được những cái video giới thiệu các cái dòng máy sản xuất cửa nhôm mới nhất của công ty chúng tôi ạ. Xin chân thành cảm ơn. Xin chào anh em sản xuất ngành nhôm kính nha. Ngày hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu với anh em cái dòng máy cắt nhôm hai đầu K20 được nhập khẩu và phân phối bởi công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh Mác. Và chúng tôi là đơn vị độc quyền phân phối cái dòng máy K20 này trên thị trường, và chưa một đơn vị nào có cái dòng máy này ạ. Thì dòng máy này thì và công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh Mác thì là đơn vị cung cấp mà chuyên cung cấp về các dòng máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa lớn nhất trên thị trường Việt Nam hiện nay. Và công ty chúng tôi có 3 chi nhánh tại Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi cung cấp đầy đủ các cái dòng máy cắt nhôm hai đầu 08, dòng máy cắt nhôm hai đầu 09, dòng máy cắt nhôm hai đầu K20. Và đây là kho xưởng của chúng tôi, đầy đủ các chủng loại máy cho anh em tha hồ lựa chọn. Đây dòng máy cắt nhôm hai đầu này, máy đây là máy phay đầu đố, máy đột dập, máy đột dập, máy nén khí, từ đột dập hơi, đột dập cơ, đột dập tay. Đây là kho máy ngoài chi nhánh miền Bắc chúng tôi. Thì với hệ thống phân phối lớn cả 3 miền Bắc Trung Nam thì sẽ cung cấp cho anh em đầy đủ các cái dòng máy để anh em lựa chọn, và hệ thống đội ngũ nhân viên kỹ thuật, kỹ sư ngành nghề được đào tạo bài bản từ các chuyên gia từ bên các cái nhà cung cấp máy, thì sẽ cho anh em một cái trải nghiệm tốt nhất và các cái sản phẩm tốt nhất với giá thành ưu đãi nhất. Thì sau đây tôi sẽ giới thiệu với anh em về cái dòng máy cắt nhôm hai đầu Kinh Mác K20 này của công ty chúng tôi. Thì đối với dòng máy cắt nhôm hai đầu Kinh Mác K20 này thì sẽ cắt được hai góc cắt, đó là góc cắt 90 độ và góc cắt 135 độ. Chúng tôi sẽ loại bỏ góc cắt 45 độ. Tại vì trong cái quá trình mà chúng tôi lắp đặt và chuyển giao công nghệ cho khách hàng thì nhận thấy rằng là khi cắt một điểm là khi cắt góc 45 độ thì rất là cái cây nhôm nó rất là hay bị văng DC, dẫn đến là tình trạng là lưỡi DC nó sẽ bị hút vào trong cái lưỡi khi lưỡi nó thu về, dẫn đến tình trạng là nhanh hỏng lưỡi. Vì vậy chúng tôi đã cải thiện cái tình trạng này, thì chúng tôi sẽ chuyển sang cắt góc 135 độ. Đấy, thì như đầu thì tôi đã nói thì đây là bảng điều khiển của máy này, chỉ cắt được góc 90 độ và góc 135 độ ngoài, 135 độ hay còn gọi là 45 độ ngoài. Đấy, chuyển góc hoàn toàn bằng piston tự động. Và lưỡi cắt ở đây thì chúng tôi sẽ sử dụng lưỡi cắt
Leader đường kính 455 để cắt theo công nghệ của Đức. Và anh em có thể nhìn thấy đây, các chi tiết cơ khí của máy thì rất là chắc chắn, làm bằng thép, không bị không bị rỉ rớt đi hết. Bệ máy nhìn này rất là đẹp. Đấy. Các cái hệ thống piston rất là chắc luôn. Đấy, khi mà cắt góc 135 độ này thì DC nó sẽ theo trọng lực và nó sẽ tự động trượt rơi xuống, thì đảm bảo trong cái quá trình cắt thì 100% là nó sẽ không bị văng DC, nên là anh em yên tâm trong cái quá trình sử dụng. Chúng tôi đã áp dụng công nghệ mới để mà đưa vào thiết kế cho cái dòng máy cắt nhôm 2 đầu này, đó là thước đo điện tử. Như anh em nhìn thấy đây thì có thể là đo được cả góc chéo, đo được cả góc vuông. Đây, trên đây là hiển thị đo góc chéo này, dưới này là đo góc vuông này, nên là anh em rất là dễ dàng sử dụng. Chốt hãm hơi, như anh em nhìn thấy chi tiết máy này, chốt hãm hơi được làm bằng thép này, nhìn rất là chắc chắn, không như một số các cái dòng tấm thép mỏng ở một số các cái dòng máy giá rẻ. Đấy, thì nó rất là xứng đáng đối với dòng máy cao cấp. Đấy. Kéo chuyển động rất là nhẹ nhàng. Đấy, anh em có thể nó nhìn tổng quan chi tiết của máy này rất là gọn gàng. Sơn đây thì chúng tôi sẽ là sơn bóng chứ không phải sơn tĩnh điện nha. Nhìn máy rất là sạch đẹp. Thì sau đây thì tôi sẽ tiến hành cắt thử để cho anh em xem nhé. Ở đây piston kẹp thì mỗi đầu máy là sẽ có 2 piston kẹp, và ở bên giá của nó thì nó cũng sẽ có thêm một piston kẹp nữa. Đây, piston kẹp mà trên xuống này, phải piston kẹp từ bên ngang sang, thì đảm bảo khi cắt ấy, thì chúng ta sẽ cắt được cả những cái thanh nhôm mỏng. Đây này, tôi kẹp piston cho anh em xem. Và đây chúng ta sẽ tham quan cái hệ thống điện. Đấy, hệ thống điện thì đấu nối theo tiêu chuẩn của châu Âu. Tất cả các hệ thống điện, dây dẫn điện được bọc đi máng cáp cẩn thận. Ở đây điểm cải tiến của hệ thống điện ở đây thì là nó sẽ chuyển đổi nguồn từ 220V sang 24V để mà lắp các cái cục hút van điện tử ở bên dưới đây. Đấy. Cục hút điện tử, van điện tử chúng tôi sẽ chuyển từ 220V sang 24V, thì trong cái quá trình sử dụng thì nó sẽ không bị cháy.